bạn có từng thắc mắc, nếu Thiên Chúa giáo không tin vào luân hồi, thì những linh hồn đi đâu sau khi chết? Có thật chỉ một đời, rồi sau đó là phán xét vĩnh viễn? Và nếu đúng như vậy, tại sao trong Kinh Thánh vẫn nói về sự trở lại, về ngày phục sinh, về linh hồn tồn tại mãi mãi? Phải chăng Thiên Chúa giáo không tin vào luân hồi như Đông phương định nghĩa, nhưng lại đang nói về một hình thức tái hiện, hồi sinh và sống đời đời? Hôm nay, hãy cùng Như Ý Đường đào sâu vào một trong những chủ đề nhiều tranh cãi nhất, góc nhìn của Thiên Chúa giáo về luân hồi, tái sinh và hành trình của linh hồn. Phật giáo tin luân hồi là vòng khổ cần vượt qua. Đạo giáo xem luân hồi là cơ hội tu luyện hợp đạo. Còn Thiên Chúa giáo thì sao? Một tôn giáo có hơn 2 tỷ tín đồ khắp thế giới lại nói gì về sự sống sau cái chết? Họ có tin vào tái sinh, linh hồn được sinh ra một lần hay có thể quay lại? Chúng ta sẽ cùng: 1. Hiểu đúng giáo lý Thiên Chúa giáo chính thống. 2. Soi chiếu với các tư tưởng bị loại bỏ, Gnostic, Origen. 3. Xem trải nghiệm hiện đại, khoa học, cận tử, ký ức tiền kiếp, để thấy rằng dù tôn giáo khác nhau, nhưng nỗi trăn trở về sự tồn tại lại rất giống nhau. Thiên Chúa giáo chính thống nói gì về luân hồi? Trong giáo lý chính thống của Thiên Chúa giáo, không có khái niệm luân hồi. Con người, theo Kinh Thánh, được tạo ra một lần, sống một đời, và sau đó là sự phán xét. Không có chuyện đầu thai, không có chuyện trở lại, không có vòng lặp như trong giáo lý phương Đông. Trong thư gửi tín hữu Do Thái, chương 9, câu 27, có đoạn viết rất rõ: con người đã định phải chết một lần, rồi sau đó chịu phán xét. Đó là nền tảng để Công giáo khẳng định không có luân hồi, không có tái sinh. Nhưng nếu chỉ có một đời, thì điều gì quyết định linh hồn sau khi chết sẽ đi đâu? Ở đây, giáo lý Công giáo đưa ra khái niệm rất đặc biệt, đó là phán xét sau cùng. Mỗi linh hồn, sau khi rời khỏi thể xác, sẽ được Thiên Chúa phán xét. Tùy theo công, tội, đức tin và ân sủng mà người đó nhận được khi sống. Họ sẽ đi về một trong 3 nơi. 1. Thiên đàng, nơi hiệp thông vĩnh cửu với Thiên Chúa. 2. Hỏa ngục, nơi tách biệt khỏi ánh sáng, chịu hình phạt đời đời. 3. Luyện ngục, một khoảng chờ để thanh tẩy linh hồn trước khi đủ điều kiện vào thiên đàng. Ở đây, nhiều người bắt đầu thấy một chút gì đó quen quen với khái niệm luân hồi. Vì sao? Vì luyện ngục không phải thiên đàng, cũng không phải địa ngục, mà là một trạng thái chuyển tiếp. Một nơi linh hồn chưa hoàn toàn trong sạch sẽ được thanh luyện để đủ điều kiện bước vào ánh sáng. Nghe rất giống một dạng học lại bài cũ, một quá trình trải nghiệm, chỉ khác cách diễn đạt. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh, Giáo hội Thiên Chúa giáo không xem luyện ngục là tái sinh. Linh hồn ở đó không trở lại làm người, không đầu thai vào hình hài khác. Với họ, một đời sống là đủ để định đoạt vĩnh viễn. Vậy vì sao giáo hội lại bác bỏ hoàn toàn tư tưởng luân hồi? Lý do thật ra rất sâu. Bởi nếu con người còn cơ hội trở lại, sống lại, sửa sai, thì điều đó có thể làm suy yếu ý thức đạo đức, khiến người ta sống buông thả, nghĩ rằng sai rồi thì kiếp sau sửa. Còn khi chỉ có một đời, thì mọi hành động đều trở nên hệ trọng. Mỗi lựa chọn, mỗi lời nói, đều là một viên gạch xây nên sự vĩnh cửu sau này. Chính vì thế, luân hồi, dù có vẻ nhân văn, nhưng lại bị xem là trái với niềm tin về sự cứu rỗi duy nhất trong đức tin Thiên Chúa giáo. Dù vậy, như chúng ta sẽ thấy ở các chương sau, không phải lúc nào mọi người cũng đồng tình với quan điểm đó. Vẫn có những tiếng nói, từ rất sớm trong lịch sử Thiên Chúa giáo, từng đặt ra câu hỏi: liệu linh hồn có thể trở lại để học lại bài học chưa xong? Trong giáo lý chính thống của Thiên Chúa giáo, không có khái niệm luân hồi. Con người, theo Kinh Thánh, được tạo ra một lần, sống một đời, và sau đó là sự phán xét. Không có chuyện đầu thai, không có chuyện trở lại, không có vòng lặp như trong giáo lý phương Đông. Trong thư gửi tín hữu Do Thái, chương 9, câu 27, có đoạn viết rất rõ: con người đã định phải chết một lần, rồi sau đó chịu phán xét. Đó là nền tảng để Công giáo khẳng định không có luân hồi, không có tái sinh. Nhưng nếu chỉ có một đời, thì điều gì quyết định linh hồn sau khi chết sẽ đi đâu? Ở đây, giáo lý Công giáo đưa ra khái niệm rất đặc biệt, đó là phán xét sau cùng. Mỗi linh hồn, sau khi rời khỏi thể xác, sẽ được Thiên Chúa phán xét. Tùy theo công, tội, đức tin
và ân sủng mà người đó nhận được khi sống. Họ sẽ đi về một trong ba nơi. 1. Thiên đàng, nơi hiệp thông vĩnh cửu với Thiên Chúa. 2. Hỏa ngục, nơi tách biệt khỏi ánh sáng, chịu hình phạt đời đời. 3. Luyện ngục, một khoảng chờ để thanh tẩy linh hồn trước khi đủ điều kiện vào thiên đàng. Ở đây, nhiều người bắt đầu thấy một chút gì đó quen quen với khái niệm luân hồi. Vì sao? Vì luyện ngục không phải thiên đàng, cũng không phải địa ngục, mà là một trạng thái chuyển tiếp. Một nơi linh hồn chưa hoàn toàn trong sạch sẽ được thanh luyện để đủ điều kiện bước vào ánh sáng. Nghe rất giống một dạng học lại bài cũ, một quá trình trải nghiệm, chỉ khác cách diễn đạt. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh, Giáo hội Thiên Chúa Giáo không xem luyện ngục là tái sinh. Linh hồn ở đó không trở lại làm người, không đầu thai vào hình hài khác. Với họ, một đời sống là đủ để định đoạt vĩnh viễn. Vậy vì sao giáo hội lại bác bỏ hoàn toàn tư tưởng luân hồi? Lý do thật ra rất sâu. Bởi nếu con người còn cơ hội trở lại, sống lại, sửa sai, thì điều đó có thể làm suy yếu ý thức đạo đức, khiến người ta sống buông thả, nghĩ rằng sai rồi thì kiếp sau sửa. Còn khi chỉ có một đời, thì mọi hành động đều trở nên hệ trọng. Mỗi lựa chọn, mỗi lời nói, đều là một viên gạch xây nên sự vĩnh cửu sau này. Chính vì thế, luân hồi, dù có vẻ nhân văn, nhưng lại bị xem là trái với niềm tin về sự cứu rỗi duy nhất trong đức tin Thiên Chúa Giáo. Dù vậy, như chúng ta sẽ thấy ở các chương sau, không phải lúc nào mọi người cũng đồng tình với quan điểm đó. Vẫn có những tiếng nói, từ rất sớm trong lịch sử Thiên Chúa Giáo, từng đặt ra câu hỏi: liệu linh hồn có thể trở lại để học lại bài học chưa xong? Linh hồn đi đâu sau khi chết, theo Thiên Chúa Giáo? Chết rồi, ta đi đâu? Đây là câu hỏi đã làm hàng triệu tín hữu Công giáo và cả những người ngoài tôn giáo day dứt từ hàng ngàn năm qua. Với Thiên Chúa Giáo, con người không chỉ là thân xác. Con người có linh hồn, sống mãi, không chết cùng thân xác. Nhưng linh hồn ấy sẽ về đâu? 3 điểm đến của linh hồn. Ngay khi nhắm mắt, linh hồn con người sẽ được Thiên Chúa phán xét cá nhân. Không chờ đến tận thế, mà là phán xét ngay lập tức sau khi lìa đời. Kết quả của cuộc phán xét đó sẽ đưa linh hồn về một trong 3 nơi. 1. Thiên đàng, dành cho những người đã sống trọn đạo, đầy đức tin, đầy ân sủng. Họ được ở gần Thiên Chúa, vui hưởng vĩnh hằng trong ánh sáng. 2. Hỏa ngục, là nơi không còn cơ hội, dành cho người từ chối ân sủng, sống trong tội lỗi, cố chấp đến cuối cùng. Họ không bị kết án, mà chính linh hồn họ đã chọn rời xa ánh sáng. 3. Luyện ngục, là trạng thái đặc biệt. Linh hồn chưa đủ trong sạch, nhưng cũng không đáng bị xa cách vĩnh viễn. Họ được thanh tẩy qua đau khổ để trở nên xứng đáng vào thiên đàng. Luyện ngục giống như một lớp học muộn, một nơi ta được học lại những bài chưa hiểu hết khi còn sống. Phải chăng luyện ngục là một dạng luân hồi tĩnh? Một số nhà nghiên cứu cho rằng, dù Công giáo bác bỏ luân hồi, nhưng khái niệm luyện ngục có phần tương đồng với nhân quả. Ở đây, linh hồn phải trải qua khổ đau để thanh tẩy. Khác ở chỗ, họ không trở lại trần gian, không tái sinh vào kiếp khác. Nhưng về bản chất, họ vẫn đang trả giá cho nghiệp quả từ đời sống trước đó. Không gọi là đầu thai. Những linh hồn vẫn đang đi tiếp hành trình học đạo, rửa sạch những gì còn vướng. Còn cái gọi là ngày tận thế, trong giáo lý có một niềm tin quan trọng, đó là phán xét chung vào ngày tận thế. Khi ấy, toàn thể nhân loại, sống hay chết, sẽ được Thiên Chúa đánh giá. Linh hồn sẽ trở về với thân xác mình, phục sinh, để bước vào số phận đời đời. Điều này nghe thật lạ, vì nó giống như một vòng tái hiện. Không phải luân hồi như Đông phương, nhưng là phục sinh linh hồn xác thân để tái lập một trật tự mới. Có thật sự chỉ một đời người? Nếu mọi thứ chỉ diễn ra trong một đời duy nhất, thì một người sinh ra đã bất hạnh, sống không kịp lựa chọn, rồi chết đi, thì linh hồn ấy được xét thế nào? Đây chính là điểm mà nhiều học giả đặt dấu hỏi. Một đời có đủ để linh hồn chứng minh bản chất không? Và tình thương của Chúa, liệu có cho linh hồn thêm cơ hội? Dù không chính thức công nhận luân hồi, nhưng những nghi vấn này đã mở ra rất nhiều tranh luận mà ta sẽ tìm hiểu ở chương sau. Những quan điểm ngoài chính thống, Gnostic, Esoteric và tư tưởng bị loại bỏ.
Trong lịch sử phát triển của Thiên Chúa giáo, có những thời kỳ mà người ta không chỉ tin vào một đời, một phán xét. Họ tin rằng linh hồn có thể quay lại, tái sinh, học tiếp và dần dần trở về với Thiên Chúa. Những niềm tin đó không thuộc về giáo lý chính thống, nhưng đã từng rất phổ biến, đặc biệt là trong các trào lưu như Gnostic, trí huệ huyền bí, Esoteric Christianity, Kitô giáo huyền môn, và đặc biệt là tư tưởng của Origen, một trong những nhà thần học vĩ đại nhất đầu thời kỳ giáo hội. Origen, vị thần học gia từng nói về linh hồn tiền kiếp. Origen thế kỷ 3 từng viết: linh hồn không sinh ra cùng lúc với thể xác, nó có từ trước và mang theo những dấu vết từ đời sống đã qua. Ông tin rằng linh hồn là vĩnh cửu. Tái sinh là cách để linh hồn chuộc lỗi và hoàn thiện. Mỗi lần tái sinh, linh hồn tiến gần hơn với ánh sáng Thiên Chúa. Điều này rất giống tư tưởng Phật giáo về luân hồi tiến hóa. Nhưng rồi sao? Niềm tin đó bị xem là lạc giáo. Giáo hội La Mã chính thức bác bỏ tư tưởng tiền kiếp và tái sinh của Origen vào thế kỷ 6. Gnostic, linh hồn là kẻ lữ hành xuyên qua nhiều cõi. Gnostic không tin rằng thế giới vật chất này là nơi cuối cùng. Họ cho rằng linh hồn bị rơi xuống trần gian như một hình thức lưu đày, và chỉ qua nhiều kiếp sống, nhiều trải nghiệm mới có thể trở lại cõi nguyên thủy của ánh sáng. Mỗi đời sống là một lớp học. Mỗi lần tái sinh là một lần được quay lại kiểm tra bài cũ. Niềm tin ấy không bị xem là ác, nhưng bị cho là quá tự do, thiếu kiểm soát, nên cũng không được công nhận. Vì sao các tư tưởng này bị loại bỏ? Vì nếu chấp nhận luân hồi, thì vai trò của giáo hội, của bí tích, của ân sủng duy nhất từ Chúa Giêsu sẽ bị suy yếu. Nếu con người có thể trở lại để sửa chữa, thì còn đâu là ý nghĩa của một đời phấn đấu? Thế nên, giáo hội chính thống buộc phải bác bỏ luân hồi để giữ sự thiêng liêng tuyệt đối của sự cứu rỗi một lần. Nhưng tư tưởng ấy vẫn còn âm ỉ. Dù bị bác bỏ, nhưng qua hàng thế kỷ, những niềm tin về luân hồi, tái sinh vẫn tồn tại trong lòng người Công giáo tự do, nghệ sĩ, triết gia. Từ Leonardo da Vinci đến các Jung hay Pierre Teilhard Chardin đều từng úp mở về một hành trình linh hồn nhiều kiếp. Không chính thức, nhưng không thể dập tắt. Vì trong sâu thẳm, con người vẫn tin rằng một linh hồn cần nhiều cơ hội hơn để hoàn thiện. Trải nghiệm cận tử, ký ức tiền kiếp và góc nhìn khoa học về luân hồi. Thiên Chúa giáo không công nhận luân hồi, nhưng đời sống không ít lần khiến con người phải tự hỏi, nếu không có luân hồi thì những điều này là gì? Trải nghiệm cận tử, những chuyến đi ra khỏi thân xác. Hàng nghìn người trên khắp thế giới, đủ tôn giáo, đủ nền văn hóa, đã kể lại. Khi tim ngừng đập, khi não đã chết lâm sàng, họ thấy mình rời khỏi cơ thể, bay lên trần nhà, nhìn xuống thân xác mình, cảm thấy thanh thản, gặp ánh sáng chói lòa, một hiện diện đầy tình thương. Nhiều người sau đó thay đổi hoàn toàn, sống có ý nghĩa hơn, yêu thương hơn, không còn sợ chết. Một số nhà thần học Thiên Chúa giáo gọi đó là ân sủng từ Chúa. Số khác thì bối rối vì những trải nghiệm này không có trong Kinh Thánh. Nhưng chúng tồn tại và ngày càng được ghi nhận rõ hơn nhờ khoa học. Ký ức tiền kiếp từ trẻ em chưa từng học chữ. Tại Mỹ, Ấn Độ, Việt Nam, thậm chí trong cộng đồng Công giáo tại Brazil, nhiều trẻ em khi 3 đến 5 tuổi bỗng kể vanh vách về kiếp trước. Tên tuổi, nơi sống, gia đình cũ, cái chết của mình. Những chi tiết mà người lớn phải sởn da gà. Khi điều tra, có trường hợp hoàn toàn trùng khớp với một người đã chết nhiều năm trước, không hề có liên hệ nào. Không được dạy, không ai kể, nhưng lại nhớ như in. Giáo hội thường im lặng trước những trường hợp này. Không chấp nhận, nhưng cũng không thể phủ nhận. Vì càng bác bỏ, càng khiến người ta tò mò hơn. Khoa học và tâm lý học nói gì? Các Jung, cha đẻ của tâm lý học phân tích, từng nói, linh hồn con người có thể mang theo ký ức tập thể từ nhiều đời. Tiến sĩ Ian Stevenson, Đại học Virginia, đã ghi nhận hơn 3.000 trường hợp có ký ức tiền kiếp rõ ràng, được kiểm chứng. Tất cả đều không nằm trong kinh sách, nhưng lại hiện hữu ngoài đời sống. Câu hỏi đặt ra, nếu ký ức tiền kiếp là thật, thì linh hồn chỉ có một đời, sao lại có quá khứ? Nếu linh hồn mang vết tích của một ai đó đã mất, thì đó là nhập hồn, là tái sinh, hay
điều gì khác. Khoa học vẫn chưa có lời giải cuối cùng. Nhưng dường như cánh cửa giữa cái chết và sự sống không khép lại hoàn toàn như ta nghĩ. Góc nhìn mềm mại, nếu luân hồi có thật thì ta nên sống sao cho đáng. Dù là Phật giáo tin vào vòng luân hồi nghiệp báo, hay Thiên Chúa giáo khẳng định chỉ có một đời, một phán xét, thì sau tất cả, con người vẫn phải trả lời một câu hỏi. Mình đang sống thế nào? Và nếu chết, thì điều gì còn lại? Giả sử luân hồi là thật. Giả sử rằng linh hồn ta thật sự quay lại sau khi chết. Ta sẽ trở về trong một hình hài khác, với một gia đình khác, một thân phận, quốc gia, giới tính, hoàn toàn khác. Liệu ta có muốn mang theo hận thù? Hay những bài học chưa xong? Liệu ta có tiếc vì kiếp trước đã sống dở? Nếu còn một lần quay lại, thì kiếp này đừng để nó trôi qua một cách vô nghĩa. Còn nếu chỉ có một đời, và giả sử đúng như Công giáo dạy rằng mỗi người chỉ có một đời sống, một lần xét xử, thì càng không nên trì hoãn. Ta chỉ có một cơ hội duy nhất để yêu trọn vẹn, sống tử tế, tha thứ đúng lúc, và không bỏ phí ánh sáng trong tim mình. Một đời hay nhiều đời đều dẫn về một hướng. Sống sao cho xứng với phần linh hồn đang trú trong thân xác này. Điều quan trọng không phải sống bao lâu, mà là sống thế nào. Có người sống 80 năm, nhưng lòng đầy oán hận. Có người chỉ hiện diện vài năm, nhưng để lại ánh sáng không tắt. Luân hồi, nếu có, là cơ hội để học lại. Còn nếu không có, thì kiếp này chính là lớp học duy nhất. Dù thế nào, ta cũng không nên ngồi chờ câu trả lời đến từ bên ngoài. Vì câu trả lời thật sự nằm ở cách mình đang sống từng phút giây. Linh hồn có thể không quay lại, nhưng ánh sáng từ một đời sống đẹp sẽ được truyền đi. Trong cách ta sống với người khác, trong cách ta rời đi, không gây khổ cho ai. Video tiếp theo sẽ dẫn bạn vào hành trình khác. Không còn kinh sách, không còn giáo lý, mà là những nghiên cứu, phân tích và sự thật đến từ não bộ, ký ức và tâm linh hiện đại. Hãy đăng ký kênh để cùng nhau không chỉ tìm hiểu, mà còn tự hỏi lại chính mình, ta là ai? Ta từ đâu đến? Và ta sẽ đi về đâu?